Đấy, này, con thấy đẹp chưa? Nhiều chưa? Là con thao ăn nhé. Đây, xin chào các bạn này. Chào này. Đây, tôi lót đổ đất này. Đây, tôi mua mấy cái sọt này để lo hổ con to này. Tôi mới lót vào dưới đất nó phải rơi ra này. Con có làm giống tôi không? Đây, người ta lót này. Hậu người ta lót cái gì cũng được hết. Làm sao là chọn cây. Con kiếm là cái gì là bỏ vào trồng là ta trồng nhé. Đấy. Giờ bà con xem tôi đổ đất nha, đừng có nhìn thấy cái gì nha, không mà được đâu. Ráng cái gì vậy không? Đây, bà con biết cây này là cái gì không? Mưa to nó bẩn hết cả lá. Giờ tôi trồng, bà con biết tôi trồng ở gốc ni là nhằm mục đích chi không? Thì sao tôi không trồng ở giữa? Đấy, các bà xem sau các bà sẽ biết. Nguyên nhân tôi trồng cái gì ở đây là bà con anh em xem hết video là sẽ biết nha. Đấy, cây này là cây đẹp nhất này. Đây, mọi người thấy tôi trồng xong chưa? Rồi đến khâu tưới nước. Tôi trồng cái gì ở đây? Tôi tưới nước đây. Và đồng thời bón phân cũng bên đây luôn. Đấy, giờ tôi tưới nước này. Xin chào các bạn nha. Bà con anh em
tôi một like nha. Chào bà con nha. Đây là bầu làm hệ thống cái nước tự động này. Đây mới được 10 ngày thôi nha. Bà con sửa rửa nha. Đấy, bà con đây làm hệ thống tự động của chúng tôi đây nha. Bà con nhớ điều chỉnh giọt một thôi nha. Hẹn bà con 1 tháng sau đấy nha, người ta thu hoạch nha. Đây là không phải tưới. Đấy. Ngày chỉ có 2-3 ngày chỉ có một bình vậy thôi, bình nước. Người ta cái nước ta trồng nó lên. Chúc bà con thành công nha, một bội thu nha, để bổ bí lê tuột nha. Chào bà con. Xin chào mọi người nha. Nay tôi trồng bầu đây là cũng là 3 tháng đến ngày thu hoạch rồi này. Và bên ngoài đây là lá lúa hết mà không thấy quả đâu mà tôi đang buồn. Bà con không biết là nghĩ sao mà nay tôi thu hoạch mà không có quả. Chán lắm bà con. Cái này tôi đi cắt tỉa lá đi. Đây mọi người, tôi nói đùa mọi người đấy nha. Đây trong này quả này đấy. Mọi người nhìn trong này quả nó nằm ở trên nhưng không nằm ở dưới, nên là không nằm bên ngoài, nên mọi người đi không biết được là quả nằm thế nào. Mọi người thu hoạch cùng tôi nha.
Đấy, giờ bắt đầu ta thu hoạch. Mọi người thu hoạch cùng tôi nhé. Mọi người thấy có một dàn này mà thu hoạch ăn cá nong không hết nha. Đấy, bầu già có một dàn ăn cá nong. Già nhé, ta để cá năm ra nó vậy nhé, không lo thối, không lo lũn nha. Nó bầu tình. Đấy, này, con thấy đẹp chưa, nhiều chưa, già ngon. Bỏ đi bà con nấu cháo, nấu canh, nấu hầm xương, hầm thịt này. Đó, thịt bò này. Đấy. Nên bà con ăn nhé, bà con thao ăn nhé.